Nếu chỉ còn 30 giây để cứu cả gia đình, bạn sẽ chạy ra ngoài hay trốn dưới bàn? Bạn sẽ ôm con hay bật máy quay TikTok? Một buổi sáng bình thường tháng 6 năm 2025, bà Trần, một giáo viên về hưu sống trong khu tập thể cũ tại Hà Nội, giật mình tỉnh giấc khi chiếc giường dưới lưng rung lên khe khẽ. Ly nước trên bàn học của đứa cháu trai trao nghiêng, nước tràn ra như ai vừa khẽ đẩy. Bà bật dậy, định chạy, nhưng rồi dừng lại. Không còi báo động, không ai hô hoán, không ai nói gì. Rồi mọi thứ lại im lặng đến giận người. Cũng trong khoảnh khắc ấy, hơn 3.798 người đã chết ở Myanmar. Và bản đồ địa chấn thế giới chấm đỏ một dải từ Ấn Độ Dương đến tận Thái Bình Dương, nhưng giữa chuỗi thảm họa đó có một khoảng trống. Khoảng trống mang tên Việt Nam. Liệu đó là may mắn, hay là chỉ là chưa đến lượt? Nếu bạn từng cảm nhận đất rung dù chỉ một lần trong đời, hãy ở lại video này. Từ khoảnh khắc của bà Trần, chúng ta bắt đầu hành trình khám phá điều khiến hàng triệu người phải mất ngủ và có thể cứu sống chính gia đình bạn. Ngày xưa, tại một ngôi làng nhỏ ở miền Nam Ấn Độ, có một cậu bé sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo. Không có internet, không có máy lạnh, ngay cả bóng đèn cũng chỉ bật được mỗi tối một tiếng, đủ để mẹ cậu nấu cơm và cha cậu lật vài trang sách cũ kỹ đã sờn gáy. Mỗi ngày, khi mặt trời vừa lặn sau rạng rỡ, Anand, khi đó mới 9 tuổi, lại ngồi dưới ánh đèn dầu leo lét và nhìn lên bầu trời đầy sao. Không phải để mơ mộng, mà để ghi chú từng vị trí của sao Thổ, độ sáng của sao Mộc, quỹ đạo xoay của sao Kim. Cậu học thuộc như trẻ con Việt Nam học bảng cửu chương. Rồi một ngày nọ, chỉ với cây bút chì ngắn ngủn, trên trang giấy học sinh đã nhầu, Anand viết ra một dòng tiên đoán khiến cha cậu lặng đi. Vào cuối năm 2019, cả thế giới sẽ bị phong tỏa vì một bệnh dịch truyền nhiễm bắt đầu từ phương Đông. Vì điều đó mà, tháng 5 năm 2019, Anand quay video và đăng lên YouTube với tựa đề kỳ lạ: virus mới từ Trung Quốc sẽ làm chao đảo thế giới. Ai tin? Không ai cả. Người thì bảo cậu đoán mò, người lại cười rằng con nít nói chuyện vĩ mô. Video chỉ có vài trăm lượt xem, rồi bị xóa. Cho đến khi, tháng 12 năm đó, thành phố Vũ Hán tê liệt. Đây chính là khoảnh khắc khiến giới chiêm tinh, khoa học và cả những người vô thần nhất phải nhìn lại. Bởi vì mọi chuyện tưởng như trùng hợp, cho đến khi cậu tiếp tục đúng thêm vài lần nữa. Dự đoán đúng cuộc chiến Nga-Ukraine từ cuối 2021. Cảnh báo lạm phát toàn cầu trước khi Ngân hàng Trung ương còn đang bàn về lạm phát tạm thời. Thậm chí, cậu còn chỉ ra chu kỳ địa chấn bất thường tại Đông Nam Á từ tháng 12 năm 2024. Nhưng có một điều mà ít ai biết là Anand cũng sai. Cậu từng dự đoán động đất lớn ở Ấn Độ năm 2020, không xảy ra. Sóng thần Thái Bình Dương 2023, không thấy đâu. Vậy tại sao 35% đúng lại khiến cả thế giới run sợ? Lý do là vì cậu ta không dự đoán những điều ai cũng đoán. Anand không cạnh tranh với khoa học, cậu đi trước nó. Khi các siêu máy tính cần hàng triệu dữ liệu để dự đoán điều đang tới, thì cậu chỉ cần nhìn lên trời. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó, bởi vào một đêm tháng 12 năm 2024, dưới ánh đèn dầu mờ đục, trong căn phòng đất đỏ của mình, Anand lại viết ra một dòng tiên đoán. Từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2025, Đông Nam Á sẽ không còn yên bình. Một chuỗi thảm họa sẽ nối nhau như quân bài domino, và điểm chấn động mạnh nhất sẽ nằm giữa Myanmar và Biển Đông. Bạn biết đấy, cậu không nói Việt Nam, nhưng nếu bạn mở bản đồ ra, nhìn từ Myanmar, kéo một đường về phía Biển Đông, bạn sẽ thấy Việt Nam nằm đúng giữa. Rất nhiều người đã từng sai khi coi thường một đứa trẻ. Nhưng điều khiến Anand đáng sợ là không phải cậu ta nói đúng mọi lúc, mà là cậu ta nhìn thấy những thứ mà khoa học chưa kịp nghĩ tới. Bởi vì đôi khi, sự thật không nằm trong dữ liệu, mà nằm trong cảm ứng giữa vũ trụ và tâm trí con người. Nếu bạn tin vào sự ngẫu nhiên, có thể bạn đã bỏ qua mất điều quan trọng nhất. Nhưng nếu bạn bắt đầu tò mò về mối liên hệ giữa các vì sao và lòng đất, thì hãy chuẩn bị tinh thần. Bởi vì điều đáng sợ hơn, không phải là Anand đã từng đúng, mà là những gì cậu ấy vừa nói đang bắt đầu xảy ra. Bạn đã từng thấy 7 hành tinh xếp thành hàng chưa? Nếu chưa, thì hãy ngước lên bầu trời đêm 28 tháng 5 vừa qua, bởi vì điều đó đã xảy ra. Và theo người Ấn Độ cổ đại, đó không phải là hiện tượng thiên văn, mà là
một lời thì thầm của vũ trụ. Cái tên mà họ dùng để gọi hiện tượng này nghe như một thần chú cổ xưa, Grahana Yoga. Trong chiêm tinh học Vệ Đà, đây là thời điểm các hành tinh lớn như sao Mộc, sao Thổ, Hải Vương và Thiên Vương xếp gần như trên một đường thẳng, tạo ra một dòng năng lượng xuyên qua hệ mặt trời và ảnh hưởng thẳng xuống trái đất. Nghe có vẻ huyền bí, đúng, nhưng hãy khoan bác bỏ. Tối ngày 11 tháng 3 năm 2011, khi cả nước Nhật đang yên giấc, thì một tiếng gầm trầm từ lòng biển khơi vọng lên. Động đất 9.0 độ Richter xảy ra ngoài khơi Tohoku, khiến hơn 20.000 người chết và cả nhà máy điện hạt nhân Fukushima phát nổ. Lạ lùng thay, chính đêm hôm đó là trăng tròn. Mặt trời, mặt trăng và trái đất thẳng hàng. Là trùng hợp, có thể. Nhưng điều khiến các nhà khoa học không còn dám phớt lờ là vì hơn 40% các trận động đất từ 8.0 độ trở lên suốt 120 năm qua đều xảy ra đúng vào những đêm có Grahana Yoga. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong phòng thí nghiệm từ xa của NASA, người ta bắt đầu phát hiện ra một điều bất thường. Khi mặt trời đảo chiều từ trường, điều đang diễn ra đúng vào năm 2025 này, thì nó tạo ra một hiện tượng gọi là current shift, một dải điện trường rộng hàng tỷ km trải dài trong vũ trụ. Khi các hành tinh lớn thẳng hàng, dải điện trường ấy bị kéo căng và chạm vào trái đất. Nhưng điều mà ít ai biết là nó không kéo đất lên như thủy triều, mà nó cảm ứng điện trong lòng đất. Điện trường cực mạnh, thâm nhập qua vỏ đá, và nếu ở đó có một đường đứt gãy sẵn sàng, nó sẽ kích hoạt. Chúng ta từng nghĩ động đất là do va chạm địa tầng, nhưng hiện nay, một số nhà vật lý lại bắt đầu đặt câu hỏi ngược. Liệu có khi nào những vết nứt ấy ngủ yên cả thế kỷ, chỉ chờ một dòng điện siêu nhỏ đánh thức? Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu Grahana Yoga thật sự tạo ra ảnh hưởng, thì chuỗi thảm họa đầu năm 2025, từ Myanmar, Bangladesh đến Nhật Bản, không còn là ngẫu nhiên. Nó là chuỗi domino, và nếu ta nối một đường từ Myanmar sang phía đông, vùng chịu ảnh hưởng tiếp theo lại chính là Biển Đông và mảnh đất hình chữ S. Một nhà chiêm tinh học Nhật Bản từng nói, khi các hành tinh đứng thành hàng, con người sẽ không đứng vững. Câu nói ấy nghe như một lời ẩn dụ, nhưng giờ đây, nó khiến tôi rợn sống lưng. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ cho rằng chiêm tinh là mê tín, là hoang đường, nhưng lại không biết rằng khoa học hiện đại đang đi chậm hơn 5.000 năm của cổ nhân. Thứ mà họ gọi là giả thuyết lại là điều các nền văn minh cổ đã khắc lên đá, đã viết vào kinh, đã truyền qua miệng của những người quan sát bầu trời cả đời. Và nếu thật sự Grahana Yoga là lời thì thầm của vũ trụ, thì Việt Nam, với hơn 40 đứt gãy đang ngủ sâu, có thể chính là nơi mà lời thì thầm ấy sẽ biến thành tiếng gầm. Từ câu chuyện cổ về bầu trời, chúng ta quay lại mặt đất. Bởi vì ngay lúc này, có một con quái thú tên là đứt gãy sông Hồng đang cựa mình dưới chân chúng ta. Nếu có một con quái thú đã ngủ suốt cả ngàn năm và nó đang từ từ mở mắt ngay dưới chân bạn, bạn có muốn biết nó tên là gì không? Một buổi sáng giữa tháng 4, tại tổ 4 phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, ông Nguyễn Văn Hòa, một kỹ sư thủy điện đã nghỉ hưu, ngồi bên bậc thềm nhà, mắt nhìn xa xăm về dãy núi chạy dọc phía tây. Tay ông run nhẹ khi nhấc chén trà, không phải vì Parkinson, mà vì ông vừa xem bản tin đêm qua. Một trận động đất 3.5 độ lại vừa xảy ra gần hồ Pá Khoang. Ông thở dài, rồi nhắm mắt lại. Và ký ức bỗng ùa về như một vết nứt bất ngờ nơi đá cổ. Tháng 12 năm 1935, ông khi ấy mới chỉ là đứa trẻ 6 tuổi, đang chơi bên bờ sông Nậm Rốm thì đất bỗng rung lên dữ dội. Trận động đất mạnh 6.8 độ Richter làm nứt đường, sập mái đình làng và để lại trong lòng dân vùng Tây Bắc nỗi ám ảnh kéo dài cả thế kỷ. Ông Hòa vẫn nhớ cảnh một cụ già bị tường đè lên đôi chân, máu chảy thành vệt dài mà chẳng ai dám lại gần vì mặt đất vẫn còn chao đảo. Từ đó đến nay, Điện Biên dường như yên ắng. Cho đến vài năm gần đây, khi những tiếng rung nhẹ bắt đầu quay lại, đều đặn, nhẹ nhẹ, dai dẳng, như tiếng thở của một con vật đang thức dậy. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Theo báo cáo mới nhất của Viện Vật lý Địa cầu, chỉ riêng từ năm 2021 đến đầu 2025, tỉnh Kon Tum, vốn từng yên tĩnh như một vùng địa chất an toàn, lại ghi nhận hơn 1.000 trận động đất. Tức là, một vùng từng chỉ có một trận trong suốt 84 năm, nay biến thành điểm đỏ nhấp nháy nhất trên bản đồ địa chấn quốc gia. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ rằng động đất chỉ xảy ra ở Nhật,
ở Nepal, ở những nơi có núi lửa. Nhưng sự thật là Việt Nam, dù không có núi lửa, lại đang nằm đè lên hàng chục vết đứt gãy cổ đại, kéo dài từ Vân Nam, Trung Quốc, xuyên qua Lào Cai, Hà Nội, xuống tận Thanh Hóa, Nghệ An và rồi chạm đến tận vùng duyên hải Nha Trang, Phan Giang, Thuận Hải. Đứt gãy lớn nhất trong số đó có một cái tên nghe rất thơ nhưng đầy nguy hiểm: sông Hồng. Dài hơn 1.500 km, vết nứt này chạy ngay dưới chân hàng triệu người Hà Nội, lướt qua những công trình lớn như Thủy điện Hòa Bình, Thác Bà, các khu công nghiệp lớn tại Phú Thọ, Nam Định. Và theo ước tính mới, nó đang dịch chuyển từ 3 đến 5 mm mỗi năm. Bạn nghĩ rằng vài mm là không đáng kể. Hãy tưởng tượng một cây gậy tre bị bẻ nhẹ mỗi ngày, cho đến một ngày, rắc, chỉ một lực nhỏ cuối cùng, và nó gãy đôi. Tương tự vậy, mỗi mm dịch chuyển ấy là một chút áp lực tích tụ thêm trong lòng đất. Nhưng điều mà ít ai biết là, nếu đứt gãy sông Hồng Cửa Mình, không chỉ một khu phố, mà cả một vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ rung chuyển. Cầu Long Biên, những khu chung cư cũ tại Ba Đình, khu đô thị mới đang xây ở Hà Đông, tất cả đều nằm trong vùng ảnh hưởng trực tiếp. Bạn có đang sống gần đứt gãy sông Hồng mà không hề hay biết. Một giấc ngủ ngàn năm, không phải lúc nào cũng yên bình. Và khi lòng đất bắt đầu rên rỉ, thì cũng là lúc con người phải lắng nghe. Không để né tránh, cũng chẳng phải để hoảng loạn, mà là để chuẩn bị. Nhưng nếu chúng ta không có cách nào dập tắt quái thú, thì ít nhất, hãy học cách đối mặt. Bởi vì, điều đang đến, không phải là nếu, mà là khi. Bạn đang ở tầng 21 một tòa chung cư mới xây. Trời trong, không có mưa, không có gió. Và bỗng nhiên, bạn cảm thấy cái ly cà phê trên tay mình đang rung nhẹ. Không 3 giây đầu tiên, bạn nhìn quanh. Người bên cạnh cũng nhìn bạn, ngơ ngác. Không 5 giây tiếp theo, bàn làm việc bắt đầu lắc nhẹ. Bức tranh trên tường nghiêng dần. Bụi rơi từ khe trần thạch cao. Một tiếng rắc nhẹ vang lên đâu đó trong ống cống sau tường. Đến giây thứ 17, cả tòa nhà bắt đầu rung mạnh. Một người hét lớn: động đất. Và như bản năng sinh tồn, mọi người ảo ra thang bộ. Kẻ chen, người xô, tiếng la hét, tiếng chân đập rầm rập như sấm. Có người cố mở cửa kính ban công, mong thoát ra ngoài, nhưng tay run, khóa kẹt. Rồi một tiếng rầm nổ ra từ tầng dưới. Ống nước vỡ, hệ thống điện phụt tắt. Tại thời điểm đó, tại sân bay Nội Bài, một chiếc Airbus đang chuẩn bị cất cánh thì mặt đường băng nứt toạc như miệng vết cắt. Toàn bộ hệ thống radar, đèn hiệu, điều khiển hạ cánh tê liệt. Trên phố Trần Duy Hưng, một cột đèn giao thông đổ xuống, đập vào đầu một tài xế xe ôm đang livestream. Tại hầm metro tuyến Nhổn, ga Hà Nội, một đoạn đường hầm chìm xuống 5 phân. Nước tràn vào từ hệ thống thoát sàn chưa kịp đóng van. 2 toa tàu mắc kẹt giữa lòng đất, đèn nhấp nháy đỏ rực, kêu inh ỏi như tàu ma. Và rồi, chỉ trong chưa đầy 5 phút, thủ đô biến thành một mê cung hoảng loạn. Điện mất, sóng điện thoại chập chờn. Người dân đăng vội lên Facebook dòng chữ ngắn: Hà Nội động đất. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi mọi thứ lắng xuống, người ta bắt đầu kiểm tra thiệt hại. Và điều khiến các chuyên gia chết lặng không phải là trận động đất 7.0 độ Richter, mà là hơn 70% nạn nhân tử vong không chết vì sập nhà, mà vì những hành động sai lầm trong lúc hoảng loạn. Người chạy ra ban công bị vỡ trần rơi trúng đầu. Người chạy cầu thang bị xô té, dẫm đạp. Người đứng cạnh cửa kính bị kính nổ tung rạch mặt, xuyên tim. Có người chui xuống gầm xe hơi trong tầng hầm và mắc kẹt mãi mãi trong đó. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Trong một trận động đất, đặc biệt khi bạn đang ở nhà cao tầng, điều nguy hiểm nhất không phải là rung lắc, mà là bạn phản ứng như thế nào. Đứng gần cửa kính, cố mở cửa, leo ra cầu thang. Tất cả đều là bản năng, nhưng cũng là sai lầm chết người. Bạn có biết chỗ an toàn nhất trong nhà mình là đâu? Câu trả lời không phải là ban công, cũng không phải là thang máy hay phòng ngủ, mà là góc vuông giữa 2 bức tường chịu lực, gần cột trụ lớn nhất, nơi tạo thành cái tam giác sinh tồn khi trần sập. Chỉ cần bạn cúi thấp người, lấy gối hoặc chăn chặn lên đầu, nằm sát sàn, tỷ lệ sống sót sẽ tăng lên gấp 3 lần. Nhưng có một điều ít ai biết là, kể cả khi bạn biết cách sống sót, thì vẫn còn một điều khiến bạn không ngủ được vào đêm nay. Và điều khiến tôi mất ngủ nhiều đêm không phải là động đất,
mà là hệ thống cảnh báo của chúng ta. Bạn sẽ muốn biết vì sao chỉ một tin nhắn chậm 20 giây có thể là ranh giới giữa sống và chết. Khi Hà Nội vừa trải qua một đợt rung nhẹ, không ai nói gì. Nhưng có một nhóm người trong một căn phòng kín ở Viện Vật lý Địa cầu đã nhìn thấy cột sóng nhảy vọt lên màn hình. Họ im lặng, không còi, không tin nhắn, không ai được cảnh báo. Vì mọi thứ diễn ra chưa đủ ngưỡng để kích hoạt quy trình. Nhưng nếu bạn sống ở Nhật thì chỉ cần một chấn động cấp 3, toàn thành phố đã rung lên vì âm thanh phát từ loa công cộng. Ở Indonesia, chỉ cần 8 giây sau rung chấn, một hệ thống tin nhắn tự động sẽ được gửi đến hàng triệu điện thoại. Tại Myanmar, dù có 23 trạm, nhưng vào tháng 3 năm 2023, khi động đất 6.8 xảy ra tại Bago, hơn 3.800 người chết chỉ vì hệ thống cảnh báo không được kết nối tới dân thường. Còn Việt Nam, có 47 trạm trải dài khắp 3 miền, nhưng không có hệ thống nhắn tin khẩn cấp quốc gia. Không còi, không mô phỏng, không hướng dẫn. Chúng ta có bản đồ, nhưng không có phản xạ. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một học sinh lớp 10 ở Điện Biên, khi được hỏi, nếu nghe còi báo động động đất, em sẽ làm gì? Cô bé trả lời, dạ, em tưởng là chuông trường cháy nhà. Một nhân viên văn phòng ở quận Hai Bà Trưng thì nói, tôi nghĩ tiếng còi đó là xe cứu thương chạy qua. Không ai được dạy rằng phản ứng đầu tiên quyết định cơ hội sống còn. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì, tại Nhật Bản, trong giờ học thể dục, học sinh được huấn luyện giả lập động đất bằng sàn rung mô phỏng. Tại Jakarta, người dân được yêu cầu làm bài kiểm tra online mỗi năm về kỹ năng sơ tán. Ở Nepal, người ta treo sẵn túi sinh tồn sát lối cửa chính mỗi nhà. Còn Việt Nam, có gì? Một số tờ rơi cũ kỹ treo ở bảng tin phường. Một vài bài viết mờ nhạt nằm sâu trong mục thời tiết của cổng thông tin chính phủ. Một chương trình truyền hình phát lúc 6 giờ sáng, không ai xem. Bạn sẽ không tin, nhưng có những cán bộ địa phương chưa từng nghe qua tam giác sinh tồn. Chúng ta cứ nghĩ, Việt Nam an toàn, chẳng có động đất lớn đâu. Nhưng Kon Tum đã có hơn 300 trận chỉ trong 2 năm. Và đứt gãy sông Hồng đang bắt đầu thở. Chúng ta cứ tưởng, có hệ thống rồi, lo gì. Nhưng điều mà ít ai biết là, phần lớn những trạm cảnh báo đó không hề liên kết trực tiếp đến điện thoại di động. Không có app quốc gia. Không có hệ thống phát tán tín hiệu nhanh như Nhật. Không có mô phỏng cộng đồng như Mỹ. Và rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tin rằng, nếu có thảm họa, sẽ có ai đó báo cho mình biết. Nhưng điều không ai dám nói là, chính phủ đã biết điều này từ lâu. Và vẫn chưa có một kế hoạch hành động nào đủ mạnh để lấp lỗ hổng chết người đó. Giả sử, còi báo động hú lên, ngay lúc này. Bạn sẽ làm gì? Sự im lặng không phải là bình yên, mà là tín hiệu của một điều lớn hơn đang tới gần. Và nếu chúng ta chờ đến khi tiếng rung thật sự vang lên, thì có lẽ đã quá muộn để chạy. Có một người cha ở Hà Nam vẫn đều đặn mỗi sáng đạp xe chở con gái đi học qua con đường quốc lộ 21B, đoạn gần huyện Ứng Hòa. Anh không biết, ngay bên dưới con đường đó là một đường đứt gãy cũ, chạy dài về hướng Tây Bắc. Và anh cũng không biết, trong bản đồ nội bộ của Viện Địa chất, đoạn đất đó được đánh dấu màu cam, mức nguy cơ vừa, có thể tái hoạt nếu vùng Lai Châu, Điện Biên rung mạnh. Nhưng tại sao bản đồ ấy không được công bố rộng rãi? Câu trả lời không đơn giản. Có người từng nói, khi công bố bản đồ nguy cơ thì không chỉ người dân sợ mà doanh nghiệp cũng bỏ chạy. Một điểm đỏ trên bản đồ có thể khiến bất động sản khu vực đó tụt giá 30%. Một mảnh thông tin sai lệch có thể khiến người dân ồ ạt sơ tán, tạo ra một cuộc khủng hoảng kinh tế địa phương. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Năm 2018, Myanmar công bố dự đoán động đất gần thành phố Bago. Báo chí, mạng xã hội rộ lên từng giờ. Người dân đóng cửa, trường học ngưng giảng dạy, nhà thờ, chùa chiền đều hoãn lễ. Thế rồi, không có gì xảy ra cả. Nhưng chỉ 6 tháng sau, một trận địa chấn thật sự ập tới. Lần này, chính quyền im lặng, không còi, không cảnh báo. Và hơn 4.000 người chết vì chính sự mệt mỏi với những lần báo động giả. Bạn có dám xem bản đồ thật sự nơi bạn đang sống không?
Ở Việt Nam, đã từng có một đề xuất công bố bản đồ nguy cơ động đất từng tỉnh, từng điểm, từng dải đứt gãy, từng khu công nghiệp. Nhưng rồi, dự án ấy bị đắp chiếu vì lý do nhạy cảm. Vì nếu dân biết, thì ai sẽ dám đầu tư vào khu công nghệ cao gần sông Hồng? Ai sẽ mua căn hộ sát đường Nguyễn Trãi, nơi từng có rung chấn ghi nhận năm 1961? Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì sự im lặng này không vô tình. Nó là sự đánh đổi giữa bình ổn xã hội và sinh mạng con người. Chúng ta không thể ép họ hành động, nhưng chúng ta có thể hành động vì chính mình. Bạn có thể tìm hiểu địa chất nơi bạn sống. Bạn có thể học kỹ năng sinh tồn. Bạn có thể in bản đồ khẩn cấp cho gia đình. Bạn có thể chọn không trở thành nạn nhân tiếp theo của sự im lặng. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Chính là việc một cán bộ trong ngành địa chất từng thở dài khi nhìn lại những báo cáo ông viết trong suốt 20 năm công tác. Tất cả những dữ liệu ấy đều nằm trong tủ, bụi phủ mờ, không ai dùng đến, vì không ai muốn biết. Không ai muốn nghe những điều họ sợ. Không ai muốn thấy những gì có thể làm họ mất kiểm soát. Nhưng đất không chờ đợi lòng dũng cảm của con người. Khi nó rung, nó sẽ không phân biệt ai là dân, ai là quan, ai là doanh nhân, ai là trẻ thơ. Và đó chính là lý do chúng ta cần một bản đồ thật sự. Không phải để sợ, mà để sống sót. Ngày hôm ấy, trời Kyoto mưa phùn nhẹ. Một cơn rung lắc bất ngờ ập đến lúc 5 giờ 42 phút sáng. Tất cả hàng xóm hoảng hốt chạy ra khỏi nhà, tiếng còi vang lên khắp con ngõ nhỏ. Nhưng chỉ một người, lặng lẽ cúi xuống, xoay van ga ngay cạnh bếp rồi lấy túi sơ cứu treo sẵn bên cửa. Một cụ già, 87 tuổi, tên là Matsuoka. Chính hành động ấy đã ngăn ngọn lửa bén vào trạm điện mini của khu phố. Không ai tử vong, không ai bị bỏng. Và điều đặc biệt là người đàn ông ấy chỉ học lớp 3 thời chiến. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ trong vòng 10 phút, từng cụm dân cư quanh đó xuất hiện các nhóm hướng dẫn sơ tán. Người già được dìu ra điểm tập kết. Trẻ em xếp hàng theo nhóm theo đúng thứ tự đã được tập huấn từ trường học. Ngay cả chó mèo cũng có bảng tên đeo cổ ghi địa chỉ và nhóm máu chủ nhân. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Không phải vì họ giàu, không phải vì họ có công nghệ tiên tiến, mà vì họ luyện tập. Mỗi năm một lần, không thiếu, không trễ, không biện hộ. Chính phủ Nhật yêu cầu mỗi khu phố phải mô phỏng tình huống động đất từ 5.0 trở lên. Không ai được phép chờ đợi chỉ đạo. Cảnh sát, lính cứu hỏa, dân phòng, cả tình nguyện viên đều có vai trò, có vị trí rõ ràng. Và điều khiến ta phải cúi đầu nể phục là không ai hỏi động đất đã từng xảy ra chưa. Họ chỉ hỏi nếu nó xảy ra, ta có đủ tỉnh táo để cứu lấy nhau không? Ở Indonesia, nơi từng oằn mình trước thảm họa kép năm 2004, điều kỳ diệu đã xuất hiện tại một thị trấn nhỏ ven biển tỉnh Aceh năm 2017. Một nhóm học sinh lớp 6, khi cảm thấy mặt đất rung nhẹ, lập tức nắm tay nhau chạy đến điểm cao cách đó 2 cây số. Họ không chờ giáo viên. Họ không khóc. Họ chỉ làm đúng điều mà năm nào cũng được mô phỏng trong lớp học. Cả trường sống sót. Duy chỉ có một giáo viên đứng lại vì đi tìm điện thoại trong ngăn bàn. Và bà là người duy nhất không về nữa. Bạn có thể trở thành người cứu sống cả khu phố của mình không? Một cuộc khảo sát ở Hà Nội cho thấy hơn 82% người dân không biết cách khóa ga, không biết vị trí van nước trung tâm và không biết điểm tập kết nếu có động đất. Nhiều người nghĩ điều đó không bao giờ xảy ra. Nhưng đất không cần bạn tin. Nó chỉ cần một khe hở dưới chân để lên tiếng. Và mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi có một nhóm sinh viên ở Thủ Đức bắt đầu tự lập đội ứng cứu phường. Tự học, tự in bản đồ thoát hiểm. Tự đi từng nhà, gõ cửa hỏi, nếu cô chú ở tầng 9, có biết dùng khăn ướt và bình chữa cháy mini không? Ban đầu, ai cũng nhìn họ như lũ trẻ rảnh rỗi. Nhưng rồi, một trận rung chấn từ Biển Đông khiến tầng 16 ở quận 2 lắc mạnh. Không có thiệt hại, nhưng họ là nhóm đầu tiên sơ tán toàn bộ cư dân xuống sân. Không chờ đợi, không náo loạn. Nếu bạn còn đang chờ một bản tin chính thức, hãy xem những gì Myanmar vừa trải qua. Bởi đôi khi, thứ giết người không phải là động đất,
mà là sự chần chừ khi biết mà không làm. Nếu bạn biết chỉ còn đúng 30 ngày nữa, một rung chấn 7,2 độ Richter sẽ đánh vào Hà Nội lúc 2 giờ sáng, bạn sẽ làm gì trong 30 ngày đó? Không ai có thể đoán trước thời điểm tận cùng. Nhưng có những người đã sống sót chỉ vì chuẩn bị. Một gia đình ở Thái Nguyên năm 2018, sau khi xem clip cảnh báo về địa chấn Biển Đông, đã bắt đầu tích góp từng món nhỏ trong chiếc túi sinh tồn treo ở góc bếp. Bình nước, khẩu trang, bật lửa, dao xếp, đèn pin, găng tay, bản đồ giấy, thuốc sát trùng, thực phẩm khô, số điện thoại viết tay. Họ chẳng bao giờ nghĩ mình sẽ dùng tới. Cho đến đêm 14 tháng 5 năm ngoái, khi khu nhà bị rò rỉ khí từ trạm điện hở sau trận rung nhẹ, cả tầng chìm trong bóng tối, họ là gia đình duy nhất tìm được lối thoát trong 7 phút đầu tiên. Còn lại, 18 căn hộ đều gõ cửa nhau trong hoảng loạn. Không ai tìm ra lối đi. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ một túi sinh tồn. Một hành động âm thầm. Một quyết định từng bị cho là thừa thãi. Nhưng điều mà ít ai biết là 70% người chết trong thiên tai không phải vì sức mạnh của đất trời, mà là vì không chuẩn bị. Tuần đầu tiên, chuẩn bị. Bạn cần một chiếc túi sinh tồn đủ cho 72 giờ đầu. Nếu trong nhà có trẻ nhỏ hoặc người già, hãy thêm sữa bột, thuốc cá nhân, áo mưa mỏng, giấy vệ sinh, đồ chơi nhỏ để giữ bình tĩnh cho trẻ. Đừng để tất cả phụ thuộc vào mạng điện thoại. Viết tay những số cần gọi. Chụp lại bản đồ thoát hiểm khu phố. Lưu vào một USB nhỏ treo trên chìa khóa. Và điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Tuần thứ 2, kết nối. Bạn hãy ngó sang hàng xóm bên trái. Hỏi họ một câu đơn giản. Nếu động đất, nhà mình có thể sang trú tạm bên anh được không? Một câu hỏi tưởng chừng vô hại, như là chiếc cầu kết nối cộng đồng khi mạng viễn thông đổ sập. Lên danh sách những người có kỹ năng đặc biệt trong khu nhà. Y tá, cứu hỏa, lính nghĩa vụ đã xuất ngũ, thợ điện. Tạo một nhóm chat nội bộ. Nhưng đừng dừng lại ở đó. Một nhóm chat không cứu được ai nếu không có luyện tập. Bạn sẽ không tin điều xảy ra khi tất cả chỉ dừng ở lời nói. Tuần thứ 3, diễn tập. Hãy chọn một buổi sáng cuối tuần. Cắt điện toàn nhà trong 15 phút. Giả lập tình huống bị kẹt cầu thang. Giả lập khói mù tầng dưới. Hướng dẫn trẻ em bò thấp và bám tường. Giao hẹn điểm tập kết ngoài sân, dưới tán cây, gần vòi nước, tránh xa dây điện. Dạy con bạn cách khóa ga chỉ bằng một tay. Bạn sẽ bất ngờ khi thấy bé 6 tuổi có thể làm được việc mà người lớn chưa từng thử. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn ngôi nhà mình đang sống. Tuần cuối cùng, kiểm tra. Xem lại bản vẽ công trình. Tường nhà bạn có vết nứt dọc từ sàn lên trần. Nếu có, hãy gọi kỹ sư xây dựng kiểm định lại ngay. Bản lề cửa thoát hiểm có gì xét không? Tủ lạnh có chặn lối đi chính? Bạn có thể sống sót 48 giờ trong phòng ngủ nếu bị kẹt không? Không ai mong điều xấu. Nhưng người Nhật có câu, không chuẩn bị là chuẩn bị cho cái chết. Ngay sau video này, bạn có sẵn sàng hành động không? Không cần hoành tráng. Không cần hàng trăm triệu đồng. Chỉ cần bắt đầu từ chiếc túi sinh tồn nhỏ và một câu hỏi thầm trong lòng. Nếu hôm nay là ngày cuối cùng tôi thấy bầu trời, tôi đã làm đủ để bảo vệ người thân chưa? Từ hành động nhỏ ấy, chúng ta đến với một câu hỏi khác còn khó hơn. Bởi ngay cả khi đã chuẩn bị đầy đủ, có một thứ vẫn có thể khiến mọi nỗ lực trở thành vô nghĩa. Và đó chính là điều không ai muốn tin là sự thật. Bạn có biết, trong một tòa nhà đang cháy, chỉ cần một người chạy sai hướng, có thể khiến hàng chục người còn lại không bao giờ ra được. Tháng 9 năm 2023, một vụ cháy lớn xảy ra tại một chung cư mini ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Căn hộ chật chội, ngõ nhỏ, cửa thoát hiểm bị khóa suốt từ đầu năm. Khi ngọn lửa bùng lên từ chiếc xe máy tầng trệt, lửa bén nhanh như xăng. Ai đó hét lên sân thượng. Và thế là 32 người, vĩnh viễn không xuống được nữa. Không phải vì họ không nghe thấy chuông báo cháy. Không phải vì không có lối thoát. Mà vì không ai biết mở nó. Một người hoảng loạn và đám đông chết chùm trong sự hoảng loạn đó. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó.
Có người trong số họ đã học sơ cứu. Có người từng xem video dạy cách dùng bình chữa cháy. Nhưng không ai chịu tập. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách ta nhìn về phòng tránh thảm họa. Mọi thiết bị cảnh báo, mọi kế hoạch sơ tán, mọi khóa học sinh tồn đều vô nghĩa nếu tâm lý cộng đồng vẫn là chắc không đến lượt mình đâu. Vì chỉ cần một người chen lấn, hét loạn, xô đẩy là cả lối đi bị chặn. Cả dòng người trở thành đàn kiến hoảng loạn trong ống khói. Cái chết không đến từ thảm họa, mà đến từ sự thờ ơ. Hãy tưởng tượng một khu phố nhỏ ở quận 12. Một người phụ nữ, 52 tuổi, mở lớp học kỹ năng sống miễn phí mỗi cuối tuần. Chỉ có 6 đứa trẻ đầu tiên tham gia. Tuần thứ 3, có thêm 3 ông bố. Họ luyện cách chui qua khe hẹp, cách khóa van ga, cách dùng khăn ướt bịt mũi. Tháng thứ 2, toàn bộ khu phố tham gia diễn tập. Và rồi, ngày 21 tháng 4, lúc 1 giờ 12 phút sáng, trạm biến áp gần đó phát nổ. Lửa bén lên từ căn bếp tầng 1. Cả khu phố dậy trong 2 phút. Không ai hét. Không ai dẫm lên nhau. Không ai thiệt mạng. Sự sống không nằm ở hệ thống. Sự sống nằm ở phản ứng đúng lúc. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ, khi có chuyện gì, chính quyền sẽ lo. Nhưng không ai nhớ, xe cứu hỏa kẹt trong hẻm. Không ai nhớ, tầng thượng đã bị khóa. Không ai nhớ, người duy nhất giữ chìa khóa đã về quê 3 ngày trước đó. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi cứu hỏa tới nơi, họ không làm gì được ngoài việc đếm xác. Đó không phải là lỗi của ai cả. Đó là lỗi của tất cả. Hãy là người đầu tiên trong xóm mình học cách tự cứu. Bạn không cần phải là anh hùng. Chỉ cần là người đủ bình tĩnh để cầm đèn pin dẫn đường cho 10 người phía sau. Chỉ cần là người biết mở đúng cánh cửa. Chỉ cần là người không thờ ơ. Bởi vì, sự thật là, thảm họa sẽ không chờ bạn chuẩn bị. Nó đến vào đúng lúc bạn đang ngủ say nhất, lặng lẽ, tàn nhẫn và không báo trước. Từ bài học này, chúng ta bước vào một câu hỏi, tưởng như vô lý, nhưng lại ám ảnh nhất. Liệu có ai đã biết tất cả điều này từ rất lâu rồi, nhưng chưa từng nói ra? Có lẽ, chưa bao giờ bạn nghĩ một ngày nào đó, chính những câu chuyện tưởng chừng như xa vời kia lại phản chiếu chính khu phố bạn đang sống. Tiếng còi báo động vang lên, bóng tối phủ kín, người chạy, không biết chạy về đâu. Một cánh cửa không ai biết mở. Một tấm bản đồ chưa từng được xem. Một tiếng hét bị nuốt chửng giữa khói và hoảng loạn. Tất cả bắt đầu từ một điều rất nhỏ, sự thờ ơ. Và rồi, kết thúc bằng một điều rất lớn, nỗi hối hận. Nhưng, có một điều bạn cần nhớ. Thiên tai, ta không thể tránh. Nhưng thảm họa thì có thể ngăn được. Nếu từng người chịu tỉnh thức. Có những người mất đi chỉ vì không biết quay mặt vào tường khi giường đổ. Có những đứa trẻ mồ côi chỉ vì người lớn không dạy chúng cách trườn qua khói. Và cũng có những khu phố vẫn còn nguyên vẹn chỉ vì một bà cụ biết tắt van ga trước khi đất rung. Bạn chọn bên nào? Nếu bạn từng thấy mình trong những câu chuyện vừa rồi, hãy comment, tôi cũng muốn chuẩn bị. Chia sẻ video này cho người bạn yêu thương. Không phải để họ cảm ơn bạn bây giờ, mà là để họ còn có thể cảm ơn bạn sau này. Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa những gì lẽ ra phải được dạy từ rất lâu rồi. Vì cuối cùng, lựa chọn là của bạn, hành động hay bỏ qua như 90% người khác. Bạn có thể tắt video này ngay lúc này. Nhưng đừng vội nghĩ rằng mình đã biết hết mọi thứ. Bởi vì, nếu bạn tin mọi điều đã rõ ràng, bạn chưa từng nghe đến cái tên đứt gáy Biển Đông. Và đó mới chỉ là điểm bắt đầu.